Chào các bạn, và hôm nay mình sẽ hướng dẫn về cái máy in full của Epson. Và bạn nào đang chuyên về máy in thì các bạn có thể nhảy vô đây để xem video này. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn với các bạn là xử lý chi tiết cái dòng máy in full, cái đầu in Epson của chúng ta bị lỗi, có nghĩa là bị lỗi cái sọc kẻ và mực nó không đều. Các bạn xem này, đây là cái đầu in của nó. Đây, bây giờ mình sẽ test cho các bạn này, có nghĩa là mực nó không đều kiểu nào. Đây, đó, các bạn xem này, mực nó không đều. Đó, các bạn xem cái mực của nó này, có cái mực nó lốm đốm, nó không đều đây, ở đây này, được chưa? Đó, mực nó không đều. Đấy. Và các bạn sẽ tiến hành xử lý nó. Cái này nó kiểu như nó bị tắc, bị nghẹt đầu in, có nghĩa là khi chúng ta chạy cái mực chính hãng, khi chúng ta chạy mực ngoài mà cái mực ngoài của chúng ta không chuẩn đấy, thì thường chúng ta là cái mực chế của bên Trung Quốc ấy thì nó có nhiều cặn, nó bá ở bên trong, đúng không ạ? Thì cái cặn bá ở bên trong ấy thì khi chúng ta chạy ấy, lâu ngày khi chúng ta chạy tiếp hợp mực ngoài như này ấy, thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là các cặn này lâu ngày nó tích tụ ở bên trong. Bởi vì là cái dòng này nó có các chất phụ gia, được ạ, để làm cho cái mực này được. Nếu mà mực chính hãng thì mình không nói làm gì, nhưng mà mực ngoài thường nó có bị để tắc này, đầu in, đầu full. Và hoặc là trong cái tình trạng ví dụ như bây giờ mình sẽ cho giấy in ra, cho cái các chích này đẩy về vị trí giữa này, và nó sẽ tiến hành giữ ở đây, và chúng ta sẽ tiến hành chạy ra, hoặc ạ, chờ nó một tí này. Và đặc biệt là khi các bạn chạy mực ngoài, tiếp hợp liên tục mực ngoài ấy, vào mùa đông ấy, thường nó sẽ xảy ra cái tình trạng đó chính là vào mùa đông thường nó nhiệt độ nó ẩm và khô hanh, thì nó gây ra tình trạng đầu in của chúng ta hay bị khô, được chưa? Đó, tắc nghẹt đầu in. Và bây giờ các bạn sẽ nâng, thứ nhất là các bạn có thể là dùng cái đây, cao su về hám cái dây này lại để cho cái mực nó không chảy qua chảy lại, hám như này. Hoặc là các bạn có thể đẩy cho cái hộp mực này bằng với các chích khi chúng ta lật để ở trên này. Bây giờ chúng ta sẽ đẩy nhẹ này, thấy chưa? Đẩy nhẹ. Đó, lật lên như này, được chưa? Sau đó các bạn sẽ thấy cái đầu in ở bên trong này, các bạn xem này, cái đầu in ở bên trong này, thấy chưa? Đấy, đây là cái đầu in của nó. Thấy chưa? Đấy, cái đầu in bên trong này chưa? Đó là cái đầu in của ta. Nó có 6 hộp mực, và đây là các chích ở bên hộp mực này, các bạn xem này. Đây là các chích của hộp mực của bạn ạ. Các chích. Đấy. Đó. Đây là cái đầu in. Bạn nào cần tư vấn về máy in, và bạn nào mua về máy in, bạn cần đầu in, thì các bạn có thể liên hệ theo cái đặt hàng tại cái website của mình ở dưới cái đường link description của video. Và bây giờ chúng ta sẽ tháo cái đầu in này ra. Đó. Và bây giờ đây là cái đầu in của nó này, các bạn thấy chưa? Đây là cái đầu in của nó. Đây là cái đầu in của nó. Đầu in này, đầu in chính hãng ấy. Cái đầu in này nó rơi tầm khoảng 3 đến 4 triệu cho một cái đầu in. Đây là cái đầu in. Và đâu là cái đầu phun mực của nó ở bên trong này. Ở trong cái vàng vàng này, các bạn thấy chưa? Cái vàng vàng này. Rồi.
cái đầu in nó sắp bằng cái máy rồi các bạn. Bằng hơn một nửa cái máy, bằng 1/3 của cái máy. Và dụng cụ để chúng ta làm đó chính là nước rửa đầu in. Xem là nước rửa đầu in, dung dịch rửa đầu in. Các bạn có thể có nhiều loại dung dịch rửa đầu in ở trên thị trường, các bạn có thể mua đúng loại dung dịch rửa đầu in. Và chúng ta có một cái tua vít để vặn ra. Sau đó các bạn rút cái nguồn điện ra, được chưa? Và bây giờ chúng ta sẽ lấy cái này vặn cái ốc ở dưới này này, được chưa? Có 3 con ốc để định vị cái đầu in ở bên trong này. Ba cái đầu in, ba cái ốc. Tất nhiên là đầu in ở bên trong này là đầu in chuẩn rồi. Mình đang test thử 2 cái đầu in ở bên ngoài này. Được chưa? Đấy, mình sẽ vặn ra. Đó. Và đây chúng ta sẽ được cái ốc các bạn. Bỏ ốc vào đây. Đấy, bỏ cái ốc vào đây. Một cái ốc nữa. Đây là cái ốc của cái, đây là các bạn chú ý, đây là cái ốc của cái đầu in nha. Còn đây là cái ốc của cái phần cắt trích gắn vào cái đế. Và bây giờ các bạn xem chú ý này. Ở đằng sau này nó có một cái móc. Cái móc này các bạn có thể tạo ra một cái rẫy như này. Cái lẫy cong như này. Lẫy cong này các bạn, anh em nào đã sửa cái, anh em mà đổ mực của cái dòng mực máy in Canon 2009 các trích 12A ấy, thì các bạn phải sử dụng cái móc này để đẩy cái rẫy ở hai cụm các trích hồng mực ra, thì nó có cái chốt ấy, thì bạn có thể sử dụng cái này này, được chưa? Bằng sau này nó có một cái rẫy, được chưa? Mình sẽ rút hết cái đầu cắm ra. Ở đằng sau này có một rẫy này các bạn. Đằng sau này nó có một rẫy đấy. Đây này. Đằng sau này nó có một cái lẫy này, được chưa? Đấy, lẫy nó ép cái cắt trích này lại ấy. Bây giờ mình sẽ cho cái này đẩy này, thấy chưa? Thấy chưa? Đây này, xem này. Đó, đẩy về này. Đây này có một lẫy. Nếu mà máy nào các bạn chưa mở lần nào ấy, thì các bạn đẩy nó hơi bị khó một chút. Được chưa? Đấy, các bạn đẩy lên này. Đấy. Đằng sau này thấy chưa? Rồi, thấy chưa? Đẩy cái núm này lên này, bên này còn có một cái núm nữa. Mình sẽ kéo cái các trích này qua bên này. Các bạn xem chú ý này, mình sẽ kéo các trích này qua bên này. Đấy. Các bạn cẩn thận cái dây đai kéo cái cụm các trích nó đứt là các bạn cần phải mua loại dây đai khác. Bây giờ các bạn sẽ đẩy này. Đấy. Bây giờ các trích của chúng ta đã đẩy lên. Các trích này là các trích nó nhận mực đây các bạn. Xem chưa? Các trích này là các trích nhận mực nha. Rồi bây giờ mình sẽ kéo này này. Đấy. Chú ý này. Đấy. Và bên này nó có một cái rẫy này. Đấy. Bây giờ mình sẽ đẩy cái rẫy này qua bên này này. Thấy chưa? Đẩy lấy này qua.
Rồi, đây là cái rẫy nó hám cái dây, thì các bạn xem cả hám cái dây dây ba nem của cái cắt chích này, nhận mực này, cắt chích mực này, báo lối đèn nó các bạn. Và dây ba nem ở dưới là dây ba nem nhận cái đầu in. Được ạ. Các bạn xem ở dưới này là cái đế để đầu in. Các bạn xem rõ chưa ạ? Đây này, ở dưới là cái đế để đầu in, nhìn rất là hầm hố. Ở bên trong là cái, ở dưới là cái cụm mực. Sorry. Ở bên trong, ở bên dưới là cái cụm mực này các bạn. Cái cụm hút mực này. Sorry, cái ốc của mình lại rơi xuống dưới rồi. Đấy, một cái ốc ở đây này. Cái ốc của mình lại rơi xuống dưới nào. Đây là cái dây này chúng ta sẽ giữ nguyên, chúng ta không động vào. Còn ở đây là cái đầu in của chúng ta. Bạn thấy chưa? Đây là cái đầu in của chúng ta. Đó. Đây là cái đầu in của chúng ta. Đấy, thấy chưa? Còn đây là cái đầu in của chúng ta. Em thấy nó có gì hay không ạ?